Cái đứa nhỏ mà đầu mình rồi để khóc cái nó khóc đứt luôn. Rảnh đi quay đu đủ chơi vậy. Ơi cái đu đủ quá trời trái luôn nha. Trái từ dưới gốc lên luôn nha. Đá không mà cũng mọc nổi nè. Đó. Ngay màu đá mà cũng mọc được cái đu đủ trái. Ghê không? Cái đu đủ đá trái. Đẩy từ dưới gốc đẩy lên cái đu đủ cái đu đủ cái đu đủ giống cái gì đây. Đá không mọc lên nổi. Đá. Đá nuôi gió. Đu đủ mọc trên núi trái bệnh kỳ luôn trái quá trời đã trái quá trời tư trên đòn chạy thử quá trời.